Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào phần sửa bài nhá. Chủ đề hôm trước thì thầy đã đưa cho các bạn về chủ đề về vận chuyển và xuất nhập khẩu, đúng không? Và thường thường vận chuyển và xuất nhập khẩu thì người ta sẽ có những cái tính năng như là an toàn, đúng chưa? An toàn người ta có thể hiện bằng cái gì? Có nhiều bạn gợi ý bằng cái khiên. Nhưng sự an toàn và chắc chắn ấy, nó nằm ở giá trị là phông chữ phải chắc khỏe nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Ví dụ thời gian và tốc độ thì phải liên quan đến độ nghiêng. Rồi những cái biểu tượng có thể hình cánh chim hay cái gì đó tùy các bạn. Các bạn sẽ phải tìm cho tôi những cái tiêu chí đó. Được chưa? Đấy, uy tín, trách nhiệm này các bạn sẽ làm ra như này. Và lúc này thì chúng ta sẽ đi liệt kê một số trong trường hợp này. Ví dụ trong trường hợp này thì chúng ta đã chỉnh là cái phương án này là một trong những phương án cũng được, nhìn chưa? Chuột phải sao chép hình ảnh. Và lúc này thì chúng ta sẽ đi đến một cái tiêu chí của cái việc AI của chúng ta. Trong cái trường hợp mà khi mà thầy sẽ cắt bỏ cái này đã, thầy sẽ cắt bỏ một cái thôi, chọn 1, chọn 2, Ctrl số 7 nhá, được chưa? Và sau đó thì thầy sẽ cắt bỏ đi phần thừa của tấm ảnh đi bằng cách như sau là chọn vào đối tấm ảnh, chọn vào multi-file, sau đó thì chọn vào object, chọn vào flatten transparency là toàn bộ tất cả các phần thừa của ảnh sẽ biến mất. Và lúc này thì các bạn yên tâm một điều rằng ảnh của chúng ta nó chỉ đúng cái khung thôi, hiểu chưa? Đây là một trong những phương thức nếu mà bạn nào về làm về đồ họa, thậm chí là làm về banner hay làm về tất cả những cái ảnh cho vào trong Inus thì muốn giảm nhẹ được cái dung lượng thì làm phương pháp này của tôi. Các bạn có hiểu không ạ? Và các bạn có thấy là Inus làm đẹp nhưng mà cái khuyết điểm của thằng Inus là nó quá nặng luôn. Nếu file ảnh của chúng ta là vài chục mê mà đưa vào đây thì chắc chắn là vài chục mê. Và cứ vài chục mê như vậy thì một cái tờ rơi, tờ gấp hoặc thậm chí là các bạn nằm đang quyển menu và catalog thì sẽ cực kỳ nặng luôn. Và chính vì cái chuyện nặng này nó sẽ khiến cho một cái người designer có giỏi bằng rời, nhưng nếu mà mạng bị nát nhá là đứt, đúng không? File mà quá nặng nữa nó up lên trên mạng cũng đứt luôn. Bởi vì sao? Người ta phải load về, người ta phải down về thì không down nổi, được chưa? Mình up lên cũng không up nổi luôn, được chưa? Và gửi file đi in thì chúng ta sẽ làm sao? Cực kỳ vất vả luôn. Cứ ngồi chờ thôi mà bên kia thì nó load về nó bật lên nó nặng quá, sau đó nó lại góp ý lại. Thì nói thật cho các bạn biết là nhiều lúc cái file chúng ta vào ban ngày thì không sao, nhưng vào buổi đêm các bạn sẽ thấy cực hình luôn nha. Ok, và trong cái trường hợp này thì thầy có một vài cái góp ý cho cái logo của bạn gì nhá. Đây, Thông đúng không? Logo của Thông. Thì Thông để ý cho thầy là khi mà thầy vẽ một cái hình biểu tượng ô vuông như thế này, nhìn chưa? Thầy sẽ vẽ đúng bằng chiều dài của cái này và sau đó thầy sẽ đẩy cái này lên một tí. Sau đó thầy sẽ đẩy xuống một tí theo đúng bằng chiều của em và Shift X để nó sẽ thành cái biểu tượng như này, đúng không? Không, nhìn thấy chưa? Và cố gắng làm chính xác nhá. Sau khi mà thầy nghe thầy những cái vị trí này sau này mình làm nó cũng sẽ phải tuân theo một cái cụ thể nhất định nó sẽ là như thế nào. Nào, lúc này chúng ta sẽ tích vào đây và ở đây nó có một cái công cụ cho các bạn, đó là công cụ phím gì? E. Và công cụ phím E nó có một tính năng rất hay, đó là có nghĩa là kéo hút theo từng góc. Tự do thì là cái này, đối xứng là cái này, được chưa? Và khi tích vào đây xong thì nhìn này, em cầm em kéo vào đây cho thầy. Và sau khi kéo xong thì ở đây nó có một giá trị như sau, đó là gì? Cái file của Thông đang gặp vấn đề là chữ P của em bị tròi ra ngoài và nó không hút theo một đúng độ. Thông có hiểu ý này không? Đấy, thấy chưa? Chúng ta phân tích nhau sai không? Chưa biết đúng đâu, nhưng mà logo của em dù sao có ý tưởng. Và phần thứ hai, có khả năng triển khai trở thành một logo của khách hàng thật sự. Được chưa? Rồi, tiếp theo. Thầy muốn rằng cái nhanh chóng chất lượng tận tâm này là một phông chữ khác. Không phải là phông chữ theo kiểu vẫn là trơn và độ dày mỏng như này được. Mình sẽ chọn một cái phông chữ thường. Em có thể thay cho thầy khoảng 3-4 phông chữ được không? Ok. Và sau khi đã làm xong đây thì bắt đầu chúng ta sẽ đi đến một cái tiếp theo một lần nữa, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào vị trí của một cái hình tam giác. Biết tam giác rồi chứ gì, đúng không? Và lúc này đây là tam giác lộn ngược và chúng ta sẽ chọn vào một biểu tượng. Chúng ta dùng phím O và lật từ trên xuống dưới, đúng không? Những bạn nào mà nghe tôi chắc lúc này mà nếu mà mới học thì chắc có lẽ là thôi chúng ta không theo nữa.
Bởi vì làm sao? Cái này nó chỉ dành cho những người mà ok chúng ta đã chốt được rồi. Sau này khi mà nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ chọn ra đây và chúng ta lại phóng to vị trí lên. Chúng ta phóng to vị trí lên, các bạn nhìn này chưa? Và chúng ta sẽ đẩy cái này đối tượng sang phải, cái này đối tượng sang trái. Được không ạ? Đấy, em muốn làm chính xác thì làm như này. Được chưa? Còn nếu mà muốn chính xác nữa thì ở đây người ta sẽ có phương thức là cầm này cắt ra lấy bên này, cầm này cắt lấy bên này. Và hai cái nó phải bằng nhau. Hiểu cái này của tôi chưa? Và sau khi tôi đã làm xong vị trí này tôi sẽ làm mất màu đi và lúc này tôi chọn vào 1, chọn vào 2, ấn vào đây đối tượng căn sữa và tích vào đây thì nó chính là cái này. Vậy P của chúng ta nằm bên này và B của chúng ta nằm bên này. Hiểu cái này không? Ok. Và sau khi làm xong thì ví dụ người ta có hai phương thức là nữa là các bạn có thể ấn vào Ctrl R và kéo đường lưới xuống cho thầy. Đó là lưới như này. Đúng không? Nhưng trước khi kéo đường lưới thì bây giờ các bạn muốn rằng là chia là 1, 2, 3, 4, 5. Có nhìn thấy 5 không? 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Vậy thì cái này cũng chia là 5 thì vậy thì cái đường gióng của từ bên này sang bên này nó phải rất là đều nhau thông nhá. Có nhìn thấy đoạn này của thầy không ạ? Vậy chữ B nếu mà mình muốn chính xác, nó đẹp đẽ hơn, nó kỹ càng hơn thì mình sẽ phải lùi xuống một tí. Biết là phông chữ nó cao hơn nhá, nhưng mà mình được quyền điều chỉnh, được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo này. Ở đây lúc này tôi sẽ vẽ ra một cái ô vuông để bắt đầu tính về cái tỷ lệ cho nó bằng cách tôi tích vào đây, tôi kéo vào đây cho các bạn. Và lúc này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu. Nhớ là chọn cho nó cái màu cho khác biệt đi ạ. Hai màu này là màu tương phản với nhau, đỏ và xanh nên nó sẽ rất là bắt mắt. Lúc này chúng ta chọn vào Object, chúng ta chọn vào phần Path và chúng ta chọn vào biểu tượng là chia. Có nhìn không ạ? Và lúc này chúng ta sẽ preview nên tôi sẽ tích vào đây cho các bạn. Cái này sai, chúng ta sẽ tích theo chiều ngang. Có phải chia là 5 không? 1, 2, 3, 4 rồi 5 đây. Nhìn 5 chưa? Và sau khi nhấn 5 thì tôi chỉ cần là dùng Shift X cho nó phát là tự khắc này nhìn này. Chúng ta sẽ tích vào đây. Cái đối tượng của chúng ta đây đúng không? Chúng ta khóa lại bằng Ctrl 2. Sau đó quét qua đây dùng Shift X. Có đúng không? Vậy thì sau khi mà Shift X xong thì cầm cái đối tượng này kéo phát sang đây này, nhìn chưa? Trong trường hợp này các bạn sổ xuống, các bạn hãy chọn cho tôi số 1 như này là được rồi. Hiểu cái này không ạ? Sau này cắt dao thì có phải nó sẽ là dễ đa không em? Chính xác chưa? Còn cái miếng bên này thì mình sẽ phải làm sao lấy cái miếng này xoay ra và đặt chéo cho thầy thì mới được đúng không? Hiểu cái này chưa đã? Rồi sau khi đã làm xong được chia độ rồi thì chúng ta sẽ tách vào đây, chuột phải ungroup ra. Và lúc này chúng ta sẽ lấy được một đối tượng thanh của chúng ta, nhìn thấy chưa? Ok. Và theo thông lệ bình thường của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ cầm biểu tượng này chúng ta vát chéo như này được không ạ? Cầm này vát chéo như này được không ạ? Và sau khi vát chéo xong như này thì các bạn sẽ nhìn thấy chữ Shift F7 cho tôi. Ở trong cái phần này thì nó sẽ có phần align, phần transform và các bạn sẽ nhìn thấy là độ xoay của đối tượng của chúng ta nó sẽ là bao nhiêu độ đây này, các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể vẽ một cái biểu tượng là Ctrl C thử xem là copy cái đoạn này có được không nhá. Nhìn thấy chưa? Và sau khi mà đã xong thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Chọn vào chính cái hình của chúng ta và xoay theo paste vào đây, cái Ctrl V Enter như này có được không ạ? Không được luôn. Chúng ta sẽ copy, đây là độ xoay của đối tượng, của nét của chúng ta. Đây ạ. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây độ xoay của nó đây. Bao nhiêu độ đây, Ctrl C. Sau đó thì sang bên này thì các bạn sẽ copy vào đây cho tôi thì Ctrl V cho tôi Enter như này nhá. Nhìn thấy không? Hiểu biết để nó đặt vào đúng chỗ này không? Và nó có chiều dày bằng cái này không? Ok, và lúc này chúng ta sẽ lắp vị trí này sang bên tay trái giúp tôi cái. Chính xác không? Và sau khi đã làm xong bên này thì chúng ta sẽ có lựa chọn là cầm đối tượng này kéo sang đây và dùng phím O. Tại vì hai cái này nó rất là đối xứng nhau. Nên yên tâm một điều rằng là chúng ta sẽ chốt lại vị trí bên tay trái của chúng ta rất là đơn giản như này, nhìn chưa? Đấy. Rồi. Bây giờ sau khi đã làm xong thì có phải cái khe này đây thì vậy thì chữ B của chúng ta nó phải bắt đầu từ đây chứ. Đúng chưa? Và cũng tương tự như vậy chúng ta ấn vào biểu tượng làm sao? Cái này là khoảng cách. Vậy thì khoảng cách chúng ta muốn để bao nhiêu? Chữ B chúng ta bắt đầu từ đây. Hay là chữ B chúng ta bắt đầu từ đâu?
Chữ B chúng ta bắt đầu từ đây nhá, nhìn thấy chưa? Hay là cái khe chúng ta bằng 1/2 thôi thì các bạn nhớ cho tôi là bằng 1/2 thì các bạn cũng có thể chọn lựa cái vị trí này là sẽ làm sao tích vào. Có nhìn thấy cái này nó tự hẹp không? Nhìn tự hẹp chưa? Chúng ta sẽ cầm đối tượng này kéo vào đây và tất nhiên cái chiều cao của đối tượng chiều dài chiều rộng. Vậy trong chiều này thì chúng ta sẽ chia đôi được không ạ? Không biết có phải là cái này không? Nhưng mà chúng ta sẽ ghi là biểu tượng chia 2, enter. Nhìn thấy chia 2 chưa? Và chia 2 mà mình muốn rằng là nó chỉ theo một chiều thôi thì các bạn đóng khóa lại cho tôi chia. Kiểu cách làm chưa nhỉ? Chia 2, enter. Quên mất. Đóng khóa lại. Tại vì cái đơn vị diện tích của chúng ta là sai nhá. Các bạn nhìn này, chúng ta chia cho 2, enter đi. Và sau khi mà đã có được nội dung này thì thầy sẽ kéo vào đây, thầy sẽ ốp vào đây. Đây là khoảng cách giữa các đối tượng của chúng ta. Và từ bên này chúng ta sẽ cầm đối tượng này và dùng phím O và chúng ta đặt đối xứng lại. Và toàn bộ tất cả những cái này thì chúng ta sẽ đặt vào đây. Được chưa? Chọn 1, chọn 2. Được chưa? G, Ctrl G lại. Sau đó chọn 1, chọn 2, tích vào đây. Cái hình của chúng ta đây. Ok, tôi sẽ cho tất cả những công này cho xuống dưới. Cho lên trên một nấc. Rồi, cái khung này thì chúng ta đã có được cái hình rồi. Chúng ta sẽ có cái này. Chúng ta chọn vào cái này. Ấn vào đối tượng và căn vào giữa. Được chưa? Cho chính xác. Thì bây giờ tiếp nối cái giá trị của chúng ta thì bắt đầu chúng ta sẽ ngồi, chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta chọn vào đây, vẽ vào đây. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo vào đây. Ở đây này ít nhất những cái khung hình của các vị trí của chữ B của chúng ta đã được hoàn thành nhá, nhìn thấy chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của các bạn là chúng ta sẽ phóng to cái này lên một tí nhá, được chưa? Sau khi phóng to xong thì bây giờ tôi sẽ đẩy ra ngoài đây như này. Hoặc là sau khi phóng to thì bắt đầu chúng ta sẽ ngồi chơi một cái thao tác này, sau là dùng cái công cụ Shift M này, ngồi cầm này vẽ này, nhìn thấy chưa? Đây đối tượng của chúng ta từ cái này, cái này quét qua hết cho thầy, được chưa? Và trừ cái nội dung là cái biểu tượng của chúng ta đây, quét qua hết nha. Thì sau khi quét qua hết xong thì bắt đầu chúng ta ngồi thử vẽ xem có được không. Shift M chúng ta nối này, cầm này, nối từ đây đến đây, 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 nối đây, một thằng, cầm đến nối xuống, tiếp theo 2 thằng, được chưa? Chữ này sẽ là chữ B của em và chữ này sẽ là chữ P của em. Có đúng này không? Đúng chưa? Và sau khi đã có chữ P xong thì lúc này chúng ta sẽ tắt bỏ cái đường này đi. Và toàn bộ tất cả những phần còn lại thì thầy sẽ bỏ hết. Cái này xóa đi, cái này xóa đi hết. Nha, xóa đi hết. Bây giờ thì làm gì còn cái gì đâu, chúng ta sẽ lấy cái máy bay ra. Đây là khoảng cách vị trí, rồi xong. Tiếp theo cách cái này, cách cái này, cách cái này. Rồi, quét qua cái này xóa, quét qua cái này xóa, quét qua cái này xóa, quét qua cái này xóa. Không biết tôi có xóa luôn cái hình của tôi không biết. Đây. Tiếp theo cái hình này. Ok, tôi sẽ loại trừ loại này luôn. Để cho nếu mà không loại trừ được, ok tôi bớt loại này luôn, tôi sẽ bớt cái này đi, tôi bớt này đi. Được chưa? Đấy, sau khi chữ P xong là bắt đầu mới ngồi tách cái này đi, tách cái này đi. Sau. Cái ông này thì tôi sẽ phải vứt bỏ đây đi. Ok, tiếp theo cái ông này vứt bỏ đây đi. Vậy thì em sẽ nhìn thấy là cái chữ B và chữ B của chữ P này của chúng ta đổ chưa nhỉ? Chưa đổ này. Và hình như là chúng ta bị xóa mất luôn cái hình của chúng ta mất rồi. Chúng ta sẽ Ctrl Z lại, được chưa? Đây, lúc này thì thầy sẽ chọn vào vị trí này và thầy bắt đầu chọn vào Shift M, chúng ta sẽ giữ phím Alt bớt này đi. Và chữ P thì thầy cũng tương tự như vậy, thầy sẽ cầm này, thầy kéo vào đây là phần bớt đi. Cái này bớt đi. Ok, tiếp theo. Xóa hết. Đấy, nhiệm vụ của chúng ta là sau khi làm xong này chúng ta có ý rồi thì phải ngồi chỉnh chứ, đúng chưa? Rồi đã xong, chúng ta tiếp theo chọn vào đây, xóa đi, quên mất quét vào dính vào cả cái phần trên đó, mọi người nhìn thấy chưa? Ở trong cái phần này sau khi đã làm xong thì vị trí trái vị trí phải khá là đều nhau, bắt đầu chúng ta sẽ ngồi chúng ta kéo vào đây, chúng ta sẽ quét qua toàn bộ đối tượng này và chúng ta sẽ đẩy sang phải, nhìn chưa? Và toàn bộ cái này thì thầy sẽ chuột phải ungroup ra, cái này thầy sẽ bớt vào đây, được chưa? Và cái máy bay này thì Alt 2 để mở ra và tiếp tục thực hiện thao tác là chây ra. Ví dụ đây là cái hình của em, tích đúp vào nữa thử xem được không?
Được chưa? Nó image chây này thầy sẽ chây luôn ra. Và chây xong thì thầy sẽ làm theo tắc là expand để làm sao thầy chuột phải chọn ungroup để thầy lấy cái máy bay thôi. Được chưa? Ctrl X. Sau đó thầy thoát ra ngoài và cái này thầy không có cần nữa, thầy sẽ paste vào đây, Ctrl V, máy bay của em sẽ thầy để đây. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì bây giờ tạm thời để một cái máy bay đã. Cái này chúng ta sẽ tích vào đây xem nó có bị thủng không nhá. Nào Ctrl Shift H. Đấy. Rồi sau khi mà chọn xong cái vị trí này xong thì thầy sẽ đẩy nốt mấy cái này lui ra, ví dụ như là giữ Shift đẩy ra như này. Để làm gì? Shift thì một lần rồi thì chúng ta sẽ đẩy như này, được chưa? Và chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta xóa lốt cái này thì chúng ta tích vào đây, giữ Shift để đẩy ngược lại thì nó bằng nhau. Kết quả cả hai thì nó cân đối, Ctrl G chọn vào 1 chọn vào 2, do cái máy bay ở giữa nên yên tâm một điều rằng chắc chắn ở giữa. Hiểu cái này chưa? Rồi sau khi đã làm xong bây giờ việc của em là gì? Em muốn vo góc hay là muốn làm gì đó thì thầy sẽ ấn vào biểu tượng làm sao sang bên này lại copy lại một lần nữa, chuột phải sang chép hình ảnh và tiếp theo là chọn vào đây. Được chưa? Em mở vậy thì cái vo góc chỗ này em vo góc 2 tròn đúng không? Rồi tiếp theo bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến cái chỉnh. Đấy, nhiều lúc là cũng sẽ tôn trọng tác giả nằm ở đâu. Đây đúng không? Chỗ này ở đây nó có một cái giá trị cho các bạn là bạn tích vào đây cho tôi một điểm D. Sau đó sau khi chọn ở điểm D xong thì bạn sẽ quét qua điểm này và kéo dài cái này ra cho thầy tí và chọn vào biểu tượng là X. Chọn màu đỏ. Sau khi chọn màu đỏ xong chọn màu 1 chọn vào 2 và ấn vào biểu tượng nằm ngang. Có nhìn thấy nằm ngang chỗ này chưa? Nằm ngang để gì tí là thêm điểm ở giữa để thầy vo góc đấy. Hiểu không ạ? Chứ không phải là cứ chơi bời kiểu gì cũng được đâu nhá. Rồi ok, tiếp theo này. P cộng thêm điểm, đúng chưa? Đây. Chúng ta tích vào thẳng chữ B cho thầy và lúc này thì chúng ta sẽ bỏ mất viền đi. Và cái hình này thì thầy sẽ chọn vào pen cộng là tích thêm điểm ở đây. Và sau đó thì thêm điểm ở đây thì thầy sẽ tích vào đây là điểm thêm trừ. Bạn muốn rằng là cái điểm này F chúng ta sẽ chọn vào điểm này có điểm 1, điểm 2, điểm 3 này, nhìn chưa? Chúng ta chọn vào điểm 1, điểm 2, điểm 3 và chúng ta thử xem là dùng Shift F7 xem có bằng nhau không nhá. Align, chúng ta sẽ căn đều ra nó có được không ạ? Ví dụ trong trường hợp này chúng ta đang chọn vào điểm giữa của nó là sẽ căn từ trên xuống dưới thì ấn vào đây được không ạ? Không được. Chúng ta giữa theo chiều thông tin từ đến đây cũng không được luôn. Đây là từ trên xuống dưới, từ trên xuống dưới. Ok, tôi chọn vào điểm số 1, điểm số 2, điểm số 3. Còn nếu không thì chúng ta sẽ ngồi, chúng ta vẫn cứ chỉnh như bình thường nha. Ok, tiếp theo chỉnh này. Sau khi làm xong cái điều tượng này thì tôi sẽ chọn vào vị trí này và tôi lại tiếp tục chọn vào vị trí. Tôi cầm điểm này tôi nôi vào đây. Sau khi nôi vào xong thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi nhé. Tiếp theo này, nhìn thấy chưa? Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và vo góc đầu tiên là chúng ta sẽ vo góc của cái này. Hoặc các bạn có thể chọn vào điểm này nuôi lên trên. Hoặc là các bạn tích điểm này nhá. Bạn tích ở đây đều rồi. Chúng ta sẽ kéo ở đây. Nuôi vào trong thì cái đoạn này nó hơi vát thì mình phải đẩy lên trên đây chẳng hạn. Thì mình sẽ cầm điểm này nuôi lên đây. Và sau khi nuôi lên đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy chúng ta sẽ vo góc như vậy thì nó sẽ hợp lý hơn. Cái đoạn này thì chúng ta sẽ vo góc như này. Rồi. Sau khi đã làm xong thì cái đoạn vo góc bên trong thì bắt đầu tôi cũng vo góc tương tự như vậy. Tôi sẽ vo góc tầm này và bắt đầu tôi sẽ vo góc tầm này. Và khi vo góc thì phải nhìn cái bên ngoài. Tôi sẽ chọn vào điểm này và tôi bắt đầu tôi lại vo góc tiếp theo một cái đoạn như thế này. Và tiếp theo tôi sẽ chọn vào vo góc như này. Rồi tiếp theo cầm điểm này chúng ta sẽ vo góc như này và tiếp theo chúng ta sẽ vo góc như này. Được chưa? Rồi sau đó thì cái điểm bên trong này của các bạn thì tôi sẽ vo góc như thế này. Cái điểm này thì tôi sẽ vo góc, hai cái góc nó sẽ khác nhau nên là thầy sẽ vo góc từng cái một. Kéo xuống đây. Và điểm này vo lên đây. Để cảm giác nó sẽ trơn hơn. Được chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại đường vo góc của chúng ta đâu nữa. Ví dụ trong trường hợp này tôi có thể vo góc cái này được không? Tôi có thể vo góc như này được không ạ? Và điểm này tôi có thể vo góc được không ạ? Đó các bạn nhìn chưa? Và chữ B này của chúng ta nó có thể như này không? Hay là chúng ta sẽ phải cắt bỏ đi đúng không? Trong trường hợp này tôi sẽ cắt bỏ, giống như trường hợp của em, tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ cắt bỏ từ bên này sang bên này. Chọn vào 1, chọn vào 2, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta kéo từ đây sang trái sang phải, chọn đây.
dùng Shift M và loại trừ. Đó, thế là chúng ta đã có chữ của chúng ta rất là chuẩn chỉnh rồi. Nhìn chưa? Và ở đâu lúc này thì các bạn sẽ có hai cái cách thức lựa chọn, là một là mình sẽ chọn vào một cái biểu tượng của một cái hình tam giác, vẽ thêm nhá, để nó là bệ đỡ chẳng hạn. Thì trong trường hợp bệ đỡ như này thì thầy sẽ dùng phím O và thầy lật xuống từ trên xuống dưới và tiếp tục chọn vào vị trí giữa, chọn 1, chọn 2, hai cái này đang giữa nhau, chọn 1, chọn 2 và căn vào đây thì yên tâm là đều lệch rồi này. Chọn 1, chọn 2 căn vào máy bay thôi. Chọn 1, chọn 2 tích vào đây, căn vào giữa. Rồi, tiếp theo từ đây thầy sẽ bóp bẹt xuống để nó sẽ tạo ra sự song song, nhìn thấy không? Từ song song này chúng ta mới phóng to lên và bắt đầu chúng ta sẽ đặt ở vị trí đây. Hiểu cái này chưa? Từ cái phương án này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ cầm, tôi kéo đối tượng này lên trên và tất nhiên hãy chọn cho thầy một cái màu trắng để làm sao nhá. Nhìn này, vị trí này. Một là bạn đặt bằng giày cho tôi, hai là bạn sẽ làm sao phóng to như này cho tôi này. Để cái khe nó hở như này thôi. Có hiểu cái này chưa? Và tí nữa tôi sẽ nối liền với chữ P ra ngoài bên này này. Bên này tôi sẽ nối liền với chữ B sang bên này. Là bệ đỡ, là bàn tay để cho cánh bay lên mà. Ok, và lúc này thì tôi chọn vào đây và chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là dùng Shift M, chúng ta cắt bỏ cái phần này đi. Và cái phần này là nét dày này, và chúng ta thu nhỏ lại. Nhìn thấy chưa? Và thu nhỏ lại cái khe nó bị hở quá, nó bị bé quá thì chúng ta lại phải Ctrl Z lại. Nhìn này, chọn vào đây lại thu nhỏ lại một tẹo nữa, tầm này. Sau đó lại tiếp tục chọn vào đây. Nhìn nhá, phải thu nhỏ lại, nhìn nó ổn rồi mình mới làm được đấy, chứ không phải là mình cứ làm đâu nhá. Rồi tiếp theo này. Từ đây thầy sẽ chọn một cái phương án là một cái bề dày của đối tượng của chúng ta, nó là từ cái nét này của chúng ta nó sẽ dày đúng bằng cái hình của chúng ta. Từ bên này thì các bạn sẽ cầm và bạn kéo cho tôi, và chúng ta chọn vào phím M để chúng ta kéo sang bên tay trái, kéo rộng ra. Cái này kéo rộng ra để cho và ít nhất nó sẽ bằng chiều cao của các bạn. Và cố gắng làm sao đẩy sát lên như này để nó tạo ra một cái khe chạy vòng nha. Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng thì bây giờ chúng ta sẽ chọn vị trí 1, chúng ta chọn vị trí 2, được chưa? Có hai cái này thôi và chọn vào vị trí số 3. Lúc này dùng công cụ Shift M để cắt bỏ đi phần thừa thôi. Và lúc này nó sẽ đi như này. Và lúc này chúng ta sẽ nối nó trở thành một. Nhìn chưa? Và sau khi trở thành một xong thì bây giờ lúc này chúng ta mới đặt ra vấn đề là chữ P này của chúng ta có vo góc chỗ này không? Nếu mà vo góc chỗ này thì chúng ta sẽ chọn là P trừ của cái này đi, bớt điểm đi và chúng ta bớt điểm đi hết đi. Chúng ta để trần nha. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào vị trí này và chúng ta chọn hai vị trí và bắt đầu vo góc theo chữ B bên tay trái. Nhìn thấy chữ B chưa? Để cái đường này nó luôn nó chạy vào đây, nó phải rất là nuột nè, nhìn thấy chỗ này chưa? Rồi vậy thì bắt đầu chúng ta mới vo cái bên ngoài tiếp theo một lần nữa, thứ hai là chúng ta sẽ vo như này là để chạy theo này, nhìn thấy chưa? Và tiếp theo nữa thì cái chữ P này đang cần phải vo tiếp theo một lần nữa thì chính xác chỗ này này, nhìn thấy không ạ? Vậy thì cái đường chuyển động của chúng ta đã xong và chúng ta đã hoàn thành cái việc vấn đề là làm như này rồi. Chúng ta sẽ chọn vào đây cho tôi. Nhìn không ạ? Và sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ chọn vào vị trí và chúng ta sẽ chọn vào đây. Chọn một cái đường nét, tích vào đây, kéo vào đây. Và sau khi nét xong thì các bạn sẽ chọn vào vị trí này, cầm đối tượng này đặt lên phía trên cho tôi. Một thằng. Sau đó cầm vị trí này chúng ta copy sang đây. D. Chúng ta dùng phím O và lật đối xứng lại. Cái bên này cũng có D và lật đối xứng lại rồi xong. Cái này chúng ta sẽ đặt sát mép vào đây để nó bắt điểm, nhớ chưa? Chọn cả một cả hai và chúng ta sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng và chúng ta sẽ cắt bỏ đi phần thừa bên này. Đó, vậy thì lúc này nó sẽ trở thành một cái giá trị về liền mạch cho các bạn, thì chúng ta sẽ dứt lệnh cái đối tượng này đi và làm rất là kỹ. Ok, chúng ta chọn vào đây. Cái máy bay em đặt như này đẹp hay là đặt lên thoát như này đẹp? Nhưng phải suy nghĩ nhá. Có nghĩa là nó vươn lên. Nhưng đừng quá vươn như này. Hiểu không? Ok. Và lúc này sau khi đã tương đối là ổn rồi thì bây giờ các bạn có hai lựa chọn. Một là cái góc này bạn muốn cho nó bớt nhọn thì bạn có thể chọn về vị trí này và vẽ vo góc như này cho tôi. Hoặc là tìm theo điểm này chọn vào vo góc như này này. Hiểu cái này không? Hay là cho nó bằng đầu của phía này dưới thôi. Ok, vậy thì chúng ta sẽ phải suy nghĩ nhá. Như này thầy sẽ cho nó vo góc số 1 là thằng này. Và thầy cho vo góc đúng bằng chiều ngang. Vậy thì nhìn thấy bằng chiều ngang chưa? Sau đó thì cái điểm này nó chỉ cần thiếu một tí thôi, nó chỉ như này thôi. Thì cảm giác cái nét này của chúng ta rất là liền mạch. Hiểu cái này không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta đã hoàn thiện được cái phần hình.
và cái phần hình nó khá là tốt rồi thì chúng ta sẽ quét qua nó và chúng ta sẽ đẩy vào đây. Cái máy bay của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi phương thức là đồ, nếu mà giống như thầy đã nói với em rồi là chúng ta sẽ đồ bằng 1/2, được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng là một cái hình này, chúng ta sẽ kéo ở đây, giữ phím An kéo ra, được chưa? Và hãy chọn cho nó một cái màu đỏ. Từ cái này thì cũng tương tự như vậy với cái biểu tượng như thầy đã nói với các em, cầm điểm này nếu mà đầu dưới mà bạn muốn cho nhỏ thì bạn có thể bóp nhảy thì đầu trên nó vẫn to như bình thường. Nhìn thấy chưa? Hiểu cái này chưa? Hút mà nhá. Rồi. Tiếp theo phần thứ hai là của các bạn này có cái máy bay thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, tích vào đây một điểm, vẽ hãy cho tôi một cái né, cái biểu tượng như thế này. Sau khi chọn xong cái này xong thì cầm điểm này kéo lên đây. Tại vì cái phím của chúng ta nó sẽ được như này rồi, chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo vào đây và chúng ta sẽ cầm và chúng ta kéo vào đây là chúng ta có được một cái thằng số 1. Từ cái thằng số 1 này chúng ta sẽ copy đây là thằng số 2. Và với cái copy như này thì bạn có thể chọn phương thức là bạn cắt nó là chỉ 1/2 thôi, được chưa? Rất là đơn giản, chúng ta đã có được xong cái phần đuôi xe, được chưa? Rồi tiếp theo cái phần này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái vị trí là ok để vẽ ra chi tiết của cái máy bay, đúng không? Ok. Nhưng mà tôn trọng cái giá trị thực tế, nhưng mà không phải lúc nào chúng ta cũng làm một cách đây, chúng ta sẽ cầm này, không phải vẽ quá thật là được nha, đừng vẽ quá thật. Đấy, tôi sẽ đẩy lên tầm này, được chưa? Sau khi đã có 1 rồi, có 2 xong, tôi có 3 xong, tôi sẽ ấn vào Ctrl G, sau đó tôi sẽ đẩy sang bên này dùng phím O đặt đối xứng lại và chúng ta sẽ đẩy vào trong đây, được chưa? Do cái này nó không phải là logo thằng nào hết nên chọn 1 chọn 2 cho tôi, Ctrl G, chọn vào đối tượng số 3, tích vào đây đối tượng nám chuẩn gốc, sau đó chúng ta chọn vào 1 chọn vào 2 chọn vào 3 và chúng ta chọn vào phương thức là cắt dao. Trong trường hợp này nó rất là nhanh. Tiếp theo sau khi đã làm xong chúng ta hãy chọn phím A, chúng ta tích vào đây, đây là giá trị đều nhau nên tôi sẽ vo góc đều nhau. Tiếp theo chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn đều nhau. Tiếp theo thứ hai, tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ cho nó vo góc tiếp theo mà đều nhau tiếp. Và lúc này sau khi đã làm xong thì cái phần màu đen này của tôi nó không còn giá trị nữa thì tôi sẽ bỏ đi, được chưa? Ok, các bạn hiểu cái đoạn này chưa đã? Cũng có thể là các bạn sẽ tích vào đây và cho tôi 1 điểm, tích vào đây và cho tôi 1 điểm, thì ở trong cái phần scale các bạn sẽ nhìn thấy cái phần scale này, các bạn giữ shift cho tôi, bạn kéo này, nhìn chưa? Và sau khi kéo xong thì bạn sẽ bớt cái điểm đi bằng phím đó là P trừ bớt điểm này, bớt điểm này nó sẽ rất là giống nhau, nhìn thấy không ạ? Ok, và sau khi đã làm xong tôi đã có một chiếc máy bay và tôi sẽ đặt cho nó một cái màu xanh đậm và tất cả những cái giá trị này tôi sẽ để màu xanh đậm, thấp xuống 1 tẹo nữa. Ok, quét qua để màu xanh đậm. Tiếp theo quét qua toàn bộ tất cả những vị trí này tôi sẽ đặt vào đây. Nó là bệ đỡ nên là thường thường tôi sẽ quét qua Ctrl G trước là một thằng, sau đó thì tôi sẽ chọn vào vị trí này, tôi sẽ Ctrl G lần thứ hai và đặt đúng bằng mép bên này và kéo sang bên này một tí, được chưa? Và tôi cầm tôi kéo vị trí này tôi sẽ đặt xuống đây. Sau khi đã đặt xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đối tượng của chúng ta là khá là cân đối rồi, nhìn thấy không ạ? Và cái đối tượng này và đối tượng chữ dưới bé này nó sẽ chính là bằng 1/3 nhân với 1.618 bằng 2/3 của đối tượng trên, và lúc này chúng ta đã có được logo của chúng ta. Và phương án logo số 1 chúng ta đặt nhẹ và chúng ta sẽ có phương án số 2. Phương án số 2 của chúng ta gì, và chúng ta có thể được quyền thay đổi là màu có thể là màu đỏ. Ví dụ như nhiều bạn thích màu cam thì để đặt cam như này. Hiểu cái này không ạ? Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ đặt ngang bằng nó ra để cái phương pháp gì nhỉ? Và toàn bộ tất cả như này thì các bạn sẽ phải đẩy xuống cho tôi và làm thì cái logo ít nhất nó sẽ ra là cái tính chất kiểu như này. Chúng ta chọn vào D, chọn vào đây. Ok, các bạn nhìn thấy chưa? Và với cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi giá trị là rơi tầm khoảng 50%, là bớt đi, không phải 50% vẫn là 10 luôn, nó rất là mờ cho các bạn hình, được chưa? Và khi làm thì bình thường nếu mà logo mà có khung như này nó rất là dễ đẹp. Shift X. Tôi sẽ làm mất màu, Shift X. Y ngắn chỉ vào đây lấy được cái vị trí này. Nếu có khung này rồi thì không cần phải khung này nữa, thầy sẽ bỏ cái này đi. Quét qua đối tượng của chúng ta bên trong. Nhớ nhé, quét qua đối tượng trong, giữ Shift này, Ctrl G, chọn 1, chọn 2, chọn vào vị trí căn vào giữa nhau, được chưa?
Sau đó thì copy cái này sang bên này, chúng ta lại quét qua đối tượng này vào bên trong, Ctrl G, chọn 1, chọn 2, tích đối tượng nằm gốc nha. Chọn xuống dưới tất cả 1, 2, tích đối tượng nằm gốc và chọn vào đây, căn vào giữa. Thế là chúng ta đã có được hai phương án này, là hai phương án màu để người ta có thể lựa chọn. Một là bạn sẽ chọn đậm trên, hoặc là cái màu này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái nền ở phần phía trên này, bạn cho nó nhạt thôi, ví dụ phông chữ này. Và còn cái chữ này thì các bạn sẽ chọn là tích đúc vào đây, bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ đậm, bởi vì chữ dưới mà chắc thì trên nó sẽ đỡ được, hiểu cái này không ạ? Rồi sau khi đã làm xong thì ở đây nó cũng có tiếp theo một cái nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phương án, đó là phối màu theo kiểu dạng gradient. Mình làm rất là cẩn thận. Ok, chúng ta tích vào đây. Cái phương án này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái nền màu xanh đậm như này nhá. Màu xanh đậm tôi để là 100% luôn. Các bạn có thấy không? Khi đặt trên nền xanh đậm thì cái này nó có vấn đề. Vậy cái màu xanh là đủ chưa? Hay là màu xanh này cần phải thay đổi? Ví dụ tôi tích vào đây, tôi sẽ chọn vào đây được không? Sáng hơn, tốt hơn đúng không? Tiếp theo tôi chọn vào sáng tầm này được không? Và cái này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ tách bỏ nó ra. Tôi sẽ chọn vào cái nền xanh này thì tôi sẽ chọn vào trầm hoặc là có thể tầm này. Cái này thì tôi để tầm này rồi. Mọi người nhìn thấy cái màu chưa? Rồi tiếp theo này, sau khi đã làm xong cái vị trí này tôi lại tiếp tục tôi chọn vào đây một điểm nữa. Làm logo cho khách hàng là đầu tiên bản demo là cần phải làm rất là kỹ đấy, không phải là cứ qua nào, bởi vì kỹ thì nó rất là thiện cảm. Còn không kỹ thì xin nói các bạn là rất là dễ bị loại. Tiếp theo phương án này, phương án cuối cùng thì các bạn sẽ chọn cho tôi là logo thường đặt trong cái khung này đến hay bị trống hay bị kích quá thì tôi sẽ thu nhỏ lại. Có nhìn thấy thu nhỏ lại chưa? Tích như này là dễ thở này. Và lúc này chúng ta hãy chọn cho nó một cái nền gradient, và thường để thầy sẽ chọn cho nó một cái phương pháp tích đúc vào đây. Hãy chọn cho nó một cái màu đậm nhất. Tiếp theo hãy chọn cho nó một cái màu đậm nhất tiếp theo thứ hai. Thì hai cái này đều là gradient giống nhau. Nhưng cái gradient này của tôi thì tôi muốn làm gì? Tôi sẽ chọn là tích đúc vào. Tôi sẽ chọn cho nó một cái bảng màu, thì ở đây cũng làm tiêu chí là các bạn chỉnh phát nó tự đậm. Sau đó chọn vào gradient. Ta đang đảo chiều thì ấn vào đây thì đậm chết xanh ngoài, được chưa? Rồi, đây là một thằng. Với cái thằng này các bạn sẽ convert cho tôi bằng Ctrl Shift O chữ. Còn nếu mà không muốn Ctrl Shift O thì phải dùng một cái thao tác là chọn qua Apparent. Có nghĩa là nếu mà dùng theo phương pháp này thì bạn yên tâm một điều rằng bạn vẫn đánh được chữ như bình thường, vẫn tính được khoảng cách như bình thường, không vấn đề gì cả nhá. Thì các bạn sẽ chọn vào đây là Add New Fill cho tôi một cái màu. Với cái Add New Fill này nó rất hay chỗ này như sau, là các bạn có thể tự trực tiếp được là sau khi Add New Fill xong thì chọn luôn cái giá trị đó là gì? Gradient luôn. Đây, tôi sẽ chọn gradient. Nhìn thấy gradient chưa? Mà cái này vẫn đánh được chữ như bình thường nhá, các bạn hiểu ý tôi chưa? Đấy là vấn đề là tại sao này chúng ta lại phải qua Apparent, bởi vì đây là cơ chế rồi. Chúng ta sẽ chọn vào đây, và ở đây nó sẽ có một cái vị trí là đầu tiên tôi sẽ chọn cho nó một cái màu xanh sáng hơn. Sau đó thì tôi sẽ đẩy vào phần giữa. Cái nguyên tắc này để cho khách hàng người ta rất là dễ ăn điểm thôi, nên là các bạn giữ phím An từ bên này trắng tôi kéo sang bên này. Thì bên này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu bằng cách tích đúc vào đây, thì ở đây nó có màu sáng. Và tiếp theo tôi sẽ tích đúc vào đây, tôi sẽ có một cái màu sáng nhất. Hai cái màu sáng này thì các bạn nhìn lưu ý cho tôi là khi tích đúc vào, bạn có bảng chỉnh màu thì bạn chỉnh như thế này thì nó sẽ sáng hơn. Nhìn thấy chưa? Đây, tươi hơn, sáng hơn. Ok, bên này cũng tương tự như vậy. Nếu bên này mà không muốn chỉnh thì vậy là mất luôn. Giữ phím An, copy cái bên này sang, được cả hai. Sau khi làm xong thì việc của các bạn là chỉ việc dùng phím G và kéo từ trên xuống dưới thôi. Hiểu cái này chưa? G kéo từ trên dưới. Trong đây thì nó sẽ có rất nhiều thủ thuật cho những cái bạn nào muốn tìm hiểu. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí này. Cái appearance của chúng ta rất là quan trọng, tôi cũng nói luôn cho các bạn. Và cái hình này thì các bạn nhớ là cái appearance này trong cái thiết kế của chúng ta nó có một cái biểu tượng nữa là cái fx. Có nghĩa là dùng cho trực tiếp cái hình này của chúng ta là gì? Nó bóng bên trong để nó logo phát sáng. Ok, vậy thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào y ngắn, tôi chỉ vào đây lấy màu nó thằng này đúng không? Không lấy màu được, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy không? Không lấy được màu này. Vậy thì thằng này có thể nên làm bằng kiểu gì bây giờ? Thì người ta sẽ có một cái lệnh cho các bạn nhá. Nhưng khi mà chốt được khách hàng rồi thì các bạn sẽ chọn ra Graphic Style. Cầm đối tượng chữ này ném vào đây có được không? Nhìn Graphic Style chưa?
Thì cái thằng này sau khi tôi chọn vào đây tôi ấn vào phát là được luôn. Có nghĩa là mang nó như một phong cách. Thì chữ này là chúng ta đã xong thì chúng ta sẽ chọn vào đây cho thầy. Và lúc này chúng ta chọn vào apparent của chúng ta là thằng này này, chính là cái fill này, màu này. Chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn vào biểu tượng style và chúng ta chọn vào phần inner ground là bóng bên trong. Với cái bóng bên trong này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ làm cho nó phát sáng xung quanh, tôi sẽ đặt cho nó giá trị là số 3. Tích vào đây chúng ta sẽ nhìn thấy xung quanh nó phát sáng nha, chữ phát sáng chưa? Chúng ta chọn vào số 2 thì bắt đầu nó bớt lại. Đây cho các bạn xem, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy viền chữ xung quanh phát sáng. Và sau khi đã làm xong này tôi ấn OK cho các bạn xong. Thì bạn muốn rằng cái này nó giống như cái này thì bây giờ bạn này phải kéo vào cái phần graphic style một lần nữa, cho tôi cầm kéo đây thì nó có bóng bên trong rồi, thì chỉ việc chọn thằng này tích vào đây phát được luôn cả bóng. Nhìn thấy viền chưa? Và thằng này thì có thể điều chỉnh được không thì qua trở đây nó fx đây, inner ground đây, có thể tích đúc vào. Và cái này tôi sẽ tăng lên giá trị là không phải là 4 mà là 5. Hiểu cái này không ạ? Đấy, xong rồi. Bây giờ sau khi đã làm xong, bây giờ tiếp tục lại ông này, em muốn lại có bóng cơ cho đối tượng thì có phải là chúng ta chọn vào fx, chúng ta chọn vào style và chúng ta chọn vào drop shadow. Đây là bóng đối tượng thì thường là thầy sẽ để vào vị trí bóng của nó bằng 0 chẳng hạn như này, tất cả bằng 0. Blur của chúng ta là bằng 0. Đây, blur của chúng ta đang là số 5. Chúng ta chọn vào số 3, số 2. Nhìn chưa? Và cái bóng của chúng ta đang là 75%, mà màu đang là màu đen thì tôi sẽ chọn là màu xanh đậm. Và thường cái này tôi sẽ để là 50%. Tôi cũng không 75 thì tôi đặt từ 68 đi, enter. Và sau khi 68 xong thì nó có cái bóng, nó sẽ rất là sâu cái phần logo của các bạn, thì bạn sẽ cầm đối tượng này. Nhớ nhá, cái đối tượng này được quyền kéo vào graphic style để cho thằng khác nó nhận theo, như thế này chưa? Chỉ cần ấn cái này phát có bóng luôn, có bóng phía sau. Hiểu cái này không ạ? Và sau khi đã làm xong, các bạn làm bằng vàng bạc đều là như này hết nhá. Sau này làm chữ cho thiết kế thì phải làm như này, hiểu không ạ? Rồi tiếp theo cái phần này chúng ta sẽ copy xuống một lần nữa. Các bạn nhìn thấy chưa? Và sau khi copy xuống như này thì các bạn sẽ phải chọn cho tôi một cái vị trí, đó là Ctrl O lên. Chúng ta hãy chọn vào một cái vị trí liên quan đến phần màu sắc, liên quan đến Ctrl C là màu đồng, để mình làm cho một cái phần bản thiết kế nó, có nghĩa là khi làm cho khách hàng em không thể nào mà làm qua được nhá, được chưa? Cái phần này có thể trở thành graphics này. Tốt nhất thầy vẽ một cái hình mới, thầy sẽ đổ tạm một cái màu trước rồi bắt đầu thầy mới dùng phím Y ngắn thì chỉ sang đây. Hiểu cái này không ạ? Thầy bỏ cái này đi. Thì trong cái phần này sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi sẽ đưa nó vào thuộc tính thì nó sẽ thành gradient swatch. Có nhìn thấy không ạ? Nó không phải là thứ mà bạn cầm bạn kéo luôn vào nhá. Kéo luôn vào, đôi lúc cái đối tượng của chúng ta nó là một cái ảnh bên trong thì nó sẽ rất là mệt luôn các bạn nhá. Thì tôi sẽ có một cái gradient, tôi tắt đi thì cái hình này của các bạn nhớ nhá. Trong phần apparent của chúng ta có phải là cái này không? Đúng chưa? Là màu á, sổ xuống, chọn. Có đúng không? Chính xác chưa? Và cái hiệu ứng này thì các bạn sẽ xem này, tôi sẽ phóng to. Cái vàng của tôi nó vẫn phát quang. Các bạn có nhìn thấy vàng vẫn phát quang như này nhá. Cái chữ này tôi sẽ chọn vào một cái biểu tượng sổ xuống, tôi chọn vào đây được không ạ? Nhìn thấy chưa? Chữ này chúng ta có nên làm được không? Thì các bạn nhớ nhá, để muốn chữ này nhận được cái hiệu ứng này thì buộc là qua cái graphic này. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi gradient. Sau đó thì làm sao chọn qua apparent thì đây nó sẽ là cái hình của chúng ta sổ xuống, tôi chọn vào đây. Sau khi chọn xong này thì chúng ta được quyền phím G và kéo tiếp lại được mà. Hiểu không ạ? Rồi. Bây giờ tôi tiếp tục cho các bạn xem là cái này của chúng ta là làm thế nào để chúng ta trở thành một cái biểu tượng ở trên nó phải phát sáng lên một độ nữa cho nó tốt hơn. Thì các bạn có nhìn thấy cái chữ Add New Fill này của chúng ta không? Bởi vì khi Add New Fill thì chúng ta tạo hai miếng, thì cái miếng phía trên này bạn có thể được quyền chọn vào cái lệnh Opacity là Default này. Thì chúng ta sẽ dùng hòa trộn là làm sáng ảnh này. Và cái này thì các bạn gõ 68 được không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, thầy sẽ tích vào đây và thầy lại Add New Fill thêm một độ nữa, có nghĩa là đè trên bề mặt của nó đấy. Thêm một cái nữa. Nhìn chưa? Và cái này thì thầy sẽ chọn vào vị trí là Opacity và thầy sẽ chọn vào hòa trộn là làm sáng ảnh. Cái này nó rất là nhiều kỹ thuật nên là chắc chắn là các bạn sẽ phải xem lại rất là nhiều thì các bạn mới làm được cái điều này của thầy. Được chưa? Và cái cuối cùng thì các bạn sẽ làm này, cũng là Add New Fill này.
Được chưa? Và cái này làm cái này trông thế thôi, nhưng mà sẽ khiến cho những cái thằng nào mà nó tham lam ấy, nó lấy file mình về ấy, có nghĩa là nhiều ông chủ lấy về ok sửa hơi bị mệt luôn, không biết sửa kiểu gì luôn, bởi vì làm sao nó được quản lý bên trong hết rồi. Đấy, và lúc này chúng ta sẽ sổ xuống và chúng ta sẽ chọn vào vị trí là làm sáng ảnh, và lúc này thầy sẽ chọn opacity và thầy sẽ chọn vào biểu tượng làm sáng ảnh. Chứ còn làm mà để giấu nghề để cho thằng khác nó mệt thì dễ. Được chưa? Và với tiêu chí này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã làm xong một phiên bản logo và chỉnh sửa cho Thông về một cái logo như thế này. Ok, cân đối, tỷ lệ, đường nét là phải làm chuẩn. Được chưa? Và còn một phiên bản cuối cùng nữa là các bạn sẽ phải kiếm cho tôi một cái mock up, biết cái mock up trên mạng không? Đưa vào sau đó chụp lại cho thầy là 1 2 3, đây chụp cho khách hàng là phải như này này. Chụp phương án 1, chụp phương án 2, chụp phương án 3, chụp phương án 4, chụp phương án 5, chụp 5 phương án cơ. Còn phương án cuối cùng là phương án 6 là phối cảnh. Hiểu phối cảnh là mock up chưa? Ok, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi các bạn chỉnh sửa cho tôi đường nét nhá. Sau đó để chúng ta hoàn thiện cái bài này để chúng ta làm sao chuyển sang bài khác. Ok, được không ạ?